Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, thiên mệnh bảng mới nhất đã ra mắt. Thiếu các chủ và Ngải Thanh cũng không bất ngờ gì về một nửa trong 100 hạng đầu đều là đệ tử Huyền Không Sơn, vì trước nay vẫn vậy. Tuy nhiên lại không có thiếu các chủ. Thấy thế Ngải Thanh nói các chủ chỉ là chưa muốn thể hiện thực lực, chứ trăm hạng đầu không phải là vấn đề. Sau đó, thiếu các chủ đã hẹn gặp Mục Vân. Nhanh chóng, Ngải Thanh chạy đi báo tin với hắn. Mau chuẩn bị đi, thiếu các chủ muốn gặp ngươi, đừng mất bình tĩnh. Mục Vân cũng không suy nghĩ hay lo lắng gì, chỉ biết đồng ý. Lúc này hắn không còn gầy gò như một tháng trước, nhưng trông vẫn thiếu đi một chút nhuệ khí. Mục Vân liền đi gặp các chủ. Trên tàu hắn thấy mọi thứ đều rất lạ, nhìn thoáng qua có thấy khoảng hơn chục cường giả vũ tiên cảnh, thậm chí có một số người tỏa ra khí tức đáng sợ giống như Trần Nhiễm. Sau đó hắn và Ngải Thanh cùng đến phòng thiếu các chủ. Ngải Thanh cúi đầu và kính cẩn nói: thiếu các chủ, người đã tới rồi ạ. Thiếu các chủ là một vẻ đẹp ấn tượng của người phụ nữ, thật khó tin người trẻ tuổi và xinh đẹp như vậy lại là chủ của Thiên Bảo Các. Thấy Mục Vân đến, thiếu các chủ xoay người lại, ánh mắt rơi vào hắn, cười nhẹ: ngươi tên Mục Vân phải không? Mục Vân liền đáp: đúng vậy. Thiếu các chủ vẫn nhìn say sưa, chỉ có điều là hắn đứng trước mặt lúc này không khác gì một cái máy, hoàn toàn không nhìn cô. Tuy nhiên, cô ta lại không biết được rằng Mục Vân vừa bước ra khỏi tàu, ánh mắt hắn cũng đã bị thu hút bởi vẻ đẹp hoa mỹ ấy. Thiếu các chủ lại tiếp tục hỏi: vậy ngươi có thể cho ta biết tại sao ngươi lại ở trong quan tài không? Mục Vân cũng chỉ nói rằng ta bị đối xử như một cái xác khô, bị chôn trong quan tài và ném xuống biển. Tiếc là ta không bỏ mạng ở đó, may mắn còn sống sót. Hắn vẻ mặt nghiêm túc nói tiếp: còn về việc tại sao ta bị chôn trong quan tài, thật xin lỗi các chủ, đây là việc riêng ta không tiện nói. Thấy Mục Vân nói vậy, thiếu các chủ nghĩ rằng cỗ quan tài đó là vạn năm lưu ly mộc, người làm ra chiếc quan tài đó chắc phải có uy lực vô cùng cao siêu. Sau đó, cô đột nhiên mỉm cười, trong tay xuất hiện một cuốn sách nhỏ, nhìn Mục Vân và nói: bất quá, có lẽ có một thứ ta có thể cho ngươi xem. Cuốn sách nhỏ này được dát vàng, trên mặt viết 3 chữ lớn Thiên Mệnh Bảng. Nhìn thấy nó, Mục Vân cầm lấy và mở ra, bỗng nhiên nhìn thấy người đứng đầu danh sách, Cổ Phi Dương. Phía dưới Cổ Phi Dương chính là Bạch Quyết, tiếp theo là một chàng trai trẻ tên Chu Á Huy. Ba người này chính là ba người mạnh nhất trong 3000 tiểu thế giới. Xem xong, Mục Vân quay ra hỏi: không biết các chủ cho ta xem cái này có ý gì? Cô ta cười nhẹ nói: ngươi nhìn kỹ đi, vốn Hàn Thiên Vũ của Cửu Hàn Thiên Cung xếp vị trí 297, nhưng hiện tại hắn không còn, trong danh sách thay lại người có tên Mục Vân ra hỏa. Ngươi nói cho Ngải Thanh ngươi cũng tên Mục Vân phải không? Hơn nữa người ta cũng kể rằng trước khi biến mất ở Thiên Tuyển núi, Mục Vân kia đã nhảy vào một chiếc quan tài. Mục Vân nghe thế xong nghĩ cách che giấu đi sự việc này. Trên đời có rất nhiều người trùng tên, về phần nhảy vào quan tài là hắn tự mình nhảy vào, ta bị nhét vào. Các chủ sẽ không nghĩ ta là vị Mục Vân đó đâu đúng không? Đến đây là hết tập 309 Vô Thượng Thần Đế. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.